蓝宗覆灭后，萧炎通过药老留下的火，从魔兽山脉的出相见，再到回归各自的神，要和萧炎来一场炼药师之间的火焰对决，火将掀起惊天波澜。Thời gian qua đi, không lâu sau, Tiêu Viêm và ba người Tiểu Y Tiên đã cùng nhau xuất hiện ở bên trong một cái đại sảnh rộng lớn. Lúc này, trước mắt bọn họ chính là ba vị cự đầu của đan tháp. Ngay lập tức, Tiêu Viêm gấp gáp hỏi, ba vị, hồn điện đã chuyển lão sư đến đâu? Chúng ta đã phát hiện hồn điện có một phân điện ở vùng núi vong hồn phía tây bắc, Dược Trần có lẽ đang bị giam giữ ở đây. Phân điện đó có bao nhiêu cường giả đấu tôn? Theo tình báo của chúng ta lấy được, có khoảng 5 tên đấu tôn trấn thủ ở vong hồn sơn mạch. 5 người sao? Nếu nói vậy, bây giờ chỉ có thể chờ phong tôn giả tới. Lúc đó, nhân số hai bên sẽ cân bằng 1 đấu 1. Các vị, đó đã là toàn bộ hay chưa? Dựa trên tin tức thu được thì chỉ có 5 tên đấu tôn, thế nhưng đám hộ pháp nếu liên thủ, thực lực cũng không thấp. Tuy nhiên, có một điều các ngươi cần lưu ý, đó là hồn điện thiên tôn, thực lực của người này cho dù là mộ cốt cũng không có tư cách. Nghe vậy, Tiêu Viêm cùng mọi người nhíu mày, ánh mắt chợt hiện lên vẻ ngưng trọng. Thấy vậy, Huyền Không Tử khẽ an ủi Tiêu Viêm một chút. Sau đó, ông lấy ra một quyển trục rồi đặt xuống bàn, một tay chỉ vào nó nói: "Đam vực cách vùng núi vong hồn không quá xa, đây là bản đồ, đi vài ngày là có thể tới." Dứt lời, ông liền thu quyển trục lại rồi đưa cho Tiêu Viêm. Thấy thế, Tiêu Viêm liền nhận lấy quyển trục, sau đó chắp quyền cảm tạ với vị lão nhân kia. Nhìn Tiêu Viêm gấp gáp như vậy, Dì Huyền Y liền hỏi: "Các ngươi định khi nào đi?" Hành động lần này phải chuẩn bị chu toàn, ít nhất cũng phải đợi phong tôn giả tới. Lão già kia rất thân với Dực Trần, tìm hắn tới quả thật là một trợ lực lớn, có hắn đi theo, chúng ta cũng yên tâm hơn. Vậy cứ chờ tin của lão già này đã, lấy tốc độ của hắn, chắc khoảng nửa tháng sẽ tới đan vực. Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng mỉm cười gật đầu. Cứ thế, bàn bạc thêm một lúc về vong hồn sơn mạch với ba người Huyền Không Tử, Tiêu Viêm cũng không ở lâu, dẫn theo đám người Tiểu Y Tiên liền chắp tay cáo tử rồi vội rời đi. Nhìn đám người Tiêu Viêm biến mất, Huyền Không Tử thở nhẹ nói, hy vọng bọn họ có thể cứu được người từ tay hồn điện. Việc này chưa từng xuất hiện từ trước đến nay, không biết nó có thể thành công hay không. Dứt lời, ánh mắt của ba người lại nhìn về phía xa xăm. Theo ánh nhìn ấy, khoảng không gian cứ thế qua đi. Lúc này, Tiêu Viêm đang ngồi ở trên một quả núi với không gian xung quanh vô cùng vắng vẻ. Ngay lập tức lấy ra chiếc nạp giới mình mới lấy được của Dịch Trần và nhìn thử. Sau đó, anh ấy liền ngưng tụ tinh thần và phá đi ấn ký lưu bên trong nó. Làm xong, Tiêu Viêm lấy ra từ bên trong một quyển huyết tà công có màu đỏ như máu. Thấy cuốn công pháp tà dị này, Tiêu Viêm đọc qua một lượt thì biết được cách tu luyện không hợp với mình. Chính vì thế, anh ấy lại cất nó đi. Tiếp theo, anh ấy lại lấy ra một cuốn công pháp nữa, thứ này có tên là Thiên Minh Tu La Thủ. Nhìn qua công pháp một lượt, Tiêu Viêm liền thấy được sự huyền diệu. Nếu như luyện nó đại thành, anh ấy phỏng đoán có lẽ ấn thứ 5 trong đề ấn quyết mới thắng được nó. Nghĩ tới đây, Tiêu Viêm khẽ cười nhẹ. Cùng lúc đó, ở những nơi khác, Tiểu Y Tiên và Thiên Hỏa Tôn giả, mọi người cũng đang tiến hành tu luyện, bởi vì họ hiểu chuyến đi sắp tới đây quan trọng thế nào. Không lâu sau, ở tại bên trong thành, khi sắc trời đang tỏa ra ánh nắng chói chang thì bất ngờ xuất hiện một trận rung động mạnh. Khi mọi người nhìn lên thì bất ngờ nhìn thấy một cột sáng phóng thẳng trời cao, sau đó dị tượng cũng liền xuất hiện. Đứng trên đỉnh núi, Tiêu Viêm liền lấy ra Thiên Yêu Khôi để cùng đan lôi giao chiến, qua đó giúp thực lực Thiên Yêu Khôi ngày càng gia tăng. Cuối cùng, khi dị tượng trên trời cao tan biến, Thiên Yêu Khôi mới chậm rãi rơi xuống. Đồng thời, vào lúc đó, trên tay Tiêu Viêm cũng xuất hiện một viên đan dược có màu sắc rực rỡ. Rất nhanh, cấp viên đan dược này đi. Sau đó, Tiêu Viêm lại một lần nữa ngồi xuống. Tiếp theo, anh ấy quyết định sẽ luyện Thiên Minh Tu La Thủ. Thời gian trôi qua, không lâu sau, từ trong không gian thông đạo, bất chợt xuất hiện một con thuyền từ từ đi ra. Ở trên con thuyền xuất hiện hai đạo thân ảnh, người này chẳng phải Phong Tôn giả hay sao? Thế nhưng, bên cạnh ông còn một người nữa. Rất nhanh, khi con thuyền đi ra bên ngoài, thân hình của Phong Tôn giả liền tiến lên rồi hít một hơi thật sâu, nói vài lời với người bên cạnh. Sau đó, thân hình của cả hai đồng thời hướng về phía đan tháp mà bay đi với tốc độ xé gió. Cùng lúc này, ở trên đỉnh núi, Tiêu Viêm vẫn đang hăng say tu luyện thủ ấn. Theo bàn tay anh ấy khẽ động, giữa không trung, thủ ấn đỏ rực thành hình. Chỉ trong nháy mắt, một vòng sáng đỏ rực đã lơ lửng giữa không trung, gầm lên một tiếng. Sau đó, Tiêu Viêm liền đánh ra một ấn. Nhất thời, khi anh ấy đánh vào, một cái hình bàn tay khổng lồ đã liền đập thẳng vào vách núi, làm nơi đây rung động mãnh liệt. Nhìn thấy một màn này, Tiêu Viêm khẽ cười nhẹ. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc ấy, phía xa Tiểu Y Tiên lại đi tới báo cho anh ấy biết Phong Tôn giả đã tới. Nghe vậy, Tiêu Viêm mừng rỡ. Ngay lập tức, anh ấy dẫn theo Tiểu Y Tiên liền trở về đan tháp. Không lâu sau, ở tại đại sảnh rộng lớn, ba vị cự đầu thấy Phong Tôn giả tới thì cười nói: "Phong Tôn giả, đã lâu không gặp, xem ra người vẫn tiêu diêu như trước." "Đâu được như ngươi nói, so với đan tháp thì Tinh Vận Các chỉ là một tiểu nhân vật mà thôi. Lão phu đã lâu chưa ra khỏi đan vực, không biết vị bằng hữu này là..." "Tên trước kia ta đã sống quên, sau này tự lấy cho mình cái tên Thiết Kiếm." "Thiết Kiếm, phải chăng chính là Thiết Kiếm Tôn giả, người 5 năm trước đơn thương độc mã khuyết tẩy Ngọc Kiếm Môn?" Tính nết lão già này là như thế, ân oán giữa hắn và Ngọc Kiếm Môn quá sâu, vài lời không thể nói hết.
Tiêu Viêm đâu? Tên nhóc kia gọi ta đến mà giờ còn chưa lộ diện sao? Lời ông vừa dứt thì từ bên ngoài, Tiêu Viêm dẫn theo 3 người Tiểu Y Tiên đi tới, thanh âm vang lên nói: Phong lão nói đùa, vãn bối sao dám chậm trễ. Cửu Tinh Đấu Tông, người làm ta thật bất ngờ đấy. Đa tạ Phong lão, ta chỉ là may mắn mà thôi. Tiểu tử, hai vị này đều là bằng hữu của vạn bối, họ sẽ giúp đỡ chúng ta trong lần này. Vị này là Tiểu Y Tiên, vị này là Thiên Hỏa Tôn giả. Được, tốt lắm, đáng tiếc ta chỉ tìm được một người, nhưng bằng hữu khác nghe chuyện phải giao chiến với hồn điện thì đều từ chối. Giới thiệu với ngươi, vị này là Thiết Kiếm Tôn giả, năm xưa Dực Trần từng có đại ân với hắn, nếu không giờ đây hắn cũng không báo được huyết cừu. Nghe nói ta muốn đi giải cứu Dực Trần, hắn liền chủ động đi qua. Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu, sau đó anh ấy liền hướng vị lão nhân kia chắp quyền nói: Tiêu Viêm thay mặt gia sư đa tạ đại ân đại nghĩa của Thiết Kiếm Tôn giả. Ta ôm lòng báo huyết cừu, là Dực Trần đã giúp ta, cừu giờ đã báo, nhưng ân còn chưa trả, để báo đại ân của lão già kia, có xông vào hồn điện thì đáng là gì? Thông tin về Dực Trần, Huyền Công Tử đã nói với ta, không nghĩ tới bọn chúng lại chuyển người đến Vong Hồn Sơn Mạch, kế hoạch của ngươi như thế nào? Chúng ta cũng không có nhiều thời gian, để tránh đêm dài lắm mộng, ngày mai chúng ta sẽ xuất phát. Một khi đã vậy thì cứ theo ý ngươi, ngày mai xuất phát. Thế nhưng hồn địa có 5 tên tôn lão, chúng ta ở đây cũng chỉ có 6 người, liệu rằng có thể một chọn một với bọn chúng không? Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ vất tay, ngay sau đó thân hình thiên yêu khôi cấp bậc tam tinh đấu tôn cũng liền hiện ra. Thấy thế, Phong lão vô cùng kinh ngạc, những lời khen không ngớt cũng được ông thốt ra. Nhìn mọi người quyết tâm như vậy, Huyền lão cười nhẹ nói: nếu các ngươi đã quyết định, vậy lão phu chỉ có thể chốt một đường thuận buồm xuôi gió. Nghe được lời này, Tiêu Viêm liền chắp quyền đáp: cảm ơn Huyền lão chúc phúc. Dứt lời, xoay người tiến về phía xa, hai tay Tiêu Viêm nắm chặt, mang theo ánh mắt kiên nghị, thanh âm vang lên dõng dạc nói: lão sư, chờ đệ tử, lần này con nhất định sẽ cứu người khỏi tay hồn điện. Nói xong, theo ánh mắt Tiêu Viêm nhìn về phía xa xăm, khoảng không cứ thế qua đi. Lúc này, khi sắc trời đã chuyển về đêm, thân ảnh của Tiêu Viêm cùng biệt đội giải cứu Dược lão đã xuất hiện ở tại Vong Hồn Sơn Mạch. Sau đó, thân hình toàn đội cũng liền phóng đi. Không lâu sau, tất cả mọi người cũng đã ở sâu bên trong một cái rừng rậm tràn đầy sương mù che kín. Bây giờ, mọi người không phi hành nữa mà dùng cước bộ di chuyển. Vừa đi, ánh mắt của từng người cũng không ngừng đảo qua xung quanh. Hiển nhiên, tất cả đều vô cùng cẩn trọng, không ai muốn trước khi tìm được hồn điện lại gặp phải sai sót trong quãng đường di chuyển. Tuy nhiên vì sương mù, cả đội không thể di chuyển dễ dàng được. Bởi thế, Thiết Kiếm Tôn giả dựa vào thính giác nhạy bén của mình đã dẫn đầu mọi người tiến lên. Cứ thế, 6 người mau chóng tiến về phía trước. Thế nhưng đang đi, vị lão nhân kia đột nhiên dừng lại, dường như chớp mắt mọi người có thứ gì đó. Nhìn những đốm sáng ánh đỏ kia, Phong Tôn giả khẽ nói: có lẽ chúng ta đã gặp phải một đoàn phệ thạch ma kiến, chuẩn bị lui lại, không nên đối chọi với chúng. Nghe vậy, mọi người định lui lại thì bất ngờ Tử Nhiên lại bay đi. Thấy thế, Phong Tôn giả quát: tiểu nha đầu này làm gì vậy, muốn bỏ mạng sao? Thấy thế, Tiểu Y Tiên đáp: các ngươi đi trước, ta cứu Tử Nhiên ra. Thế nhưng khi lời nàng vừa dứt thì bất ngờ Tử Nhiên lại lướt ra từ trong đoàn sương mù. Trên vai nàng lúc này là một con kiếm màu vàng nhạt. Nhìn con vật này, một người kinh ngạc nói: phệ thạch kiến hậu sao? Nghe vậy, Tử Nhiên hất cằm đắc ý nói: đi thôi, bọn nó đã biết vị trí của hồn điện. Dứt lời, lấy con kiến kia bay phía trước dẫn đường, 6 người cũng liền theo sau. Đến đây thì hết tập 130/5 đấu phá thương khung. Và liệu rằng tập tiếp theo trận chiến với hồn điện có gì hấp dẫn nhỉ? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!